sự Nga, Ukraine 3 đến 5, Nga đổ 3.200 quả bom dẫn đường, 300 tên lửa, hàng trăm UAV xuống Ukraine trong tháng 4. Chiến sự Nga, Ukraine ngày qua tiếp tục nóng ở mặt trận Donetsk. Ông Zelensky nói Nga đã dùng hơn 3.200 quả bom dẫn đường, 300 UAV và hơn 300 tên lửa tấn công Ukraine trong tháng 4. Thượng đỉnh hòa bình về Ukraine sắp diễn ra ở Thụy Sĩ mà không có Nga. Chiến sự Nga, Ukraine ngày qua tiếp tục nóng tại mặt trận Donetsk khi Nga nỗ lực phá vỡ phòng tuyến Ukraine để tiến sâu vào khu vực này. Nga nỗ lực chọc thủng 3 phòng tuyến của Ukraine ở Donetsk. Hãng thông tấn Urinform dẫn thông tin từ Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine rằng trong ngày 2 tháng 5, có tổng cộng 121 cuộc giao tranh trên tất cả mặt trận. Hơn 120 khu định cư ở các tỉnh Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Luhansk, Donetsk, Zaporizhia, Dnipropetrovsk, Kherson và Mykolaiv đã bị pháo binh Nga tấn công. Trong ngày, không quân Ukraine tấn công một sở chỉ huy, một trạm điều khiển máy bay không người lái, UAV và 8 khu vực tập trung quân Nga. Theo Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine, Nga ngày 2 tháng 5 tiến hành 5 cuộc tấn công tên lửa, 63 cuộc không kích và 72 lần khai hỏa các hệ thống pháo phản lực bắn loạt MLRS vào các vị trí của lực lượng phòng vệ Ukraine cũng như các thành phố và làng mạc của Ukraine. Các cuộc tấn công của Nga gây ra một số thương vong cho dân thường, khiến nhiều nhà dân và cơ sở hạ tầng dân sự khác bị phá hủy hoặc bị hư hại nặng nề. Urinform dẫn lời ông Nazar Voloshin, người phát ngôn của nhóm tác chiến lược Khortytsia của quân đội Ukraine ngày 2 năm, rằng Nga đang cố gắng chọc thủng chiến tuyến ở miền đông Ukraine theo 3 hướng Bakhmut, Avdiivka và Novokiivka, tỉnh Donetsk. Tình hình ở 3 khu vực này đã leo thang, giao tranh ác liệt vẫn tiếp diễn. Tuy nhiên, nó nằm trong sự kiểm soát của lực lượng phòng thủ Ukraine. Nga đang cố gắng giành thế chủ động chiến lược và đột phá tiền tuyến. Đối phương tập trung vào một số khu vực, tạo được lợi thế nhất định về lực lượng và nguồn lực, ông Voloshin nói. Theo người phát ngôn này, quân đội Nga tiếp tục nỗ lực tấn công các vị trí của Ukraine, triển khai tất cả loại vũ khí, gồm pháo binh, UAV và máy bay, nhằm tiếp cận biên giới hành chính của tỉnh Donetsk và tỉnh Luhansk. Ông Voloshin nói thêm rằng Nga đã giảm các hoạt động tấn công tại Kupiansk và Lyman so với các khu vực lân cận. Cũng trong ngày 2 tháng 5, Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky nói rằng Nga đã tấn công Ukraine bằng hơn 3.200 quả bom dẫn đường, gần 300 UAV và hơn 300 tên lửa chỉ trong tháng 4. Nga kiểm soát thêm một làng quan trọng ở Donetsk. Hãng thông tấn TASS dẫn thông tin từ Bộ Quốc phòng Nga rằng quân đội Nga ngày 2 năm đã giành quyền kiểm soát làng Berdichi, Donetsk. Theo bộ này, các đợt tiến công của Nga ở Donetsk ngày qua đã khiến Ukraine tổn thất 270 binh sĩ, một xe tăng và 4 phương tiện cơ giới. Ở thành phố Avdiivka, tỉnh Donetsk, Bộ Quốc phòng Nga cho hay quân Nga đã cải thiện vị trí chiến thuật và gây thương vong cho 380 binh sĩ đối phương. Thiệt hại của Ukraine ở Avdiivka trong ngày gồm 5 thiết giáp, 8 xe cơ giới, một hệ thống pháo tự hành 155mm và một khẩu pháo tự hành M777. Tại khu vực phía nam tỉnh Donetsk, Nga nói rằng đã giành được nhiều vị trí thuận lợi hơn và đẩy lùi một cuộc phản công của Ukraine. Bộ Quốc phòng Nga cho hay các cuộc tấn công của Nga tại khu vực này khiến Ukraine tổn thất 100 binh sĩ cùng nhiều vũ khí, khí tài quan trọng. Trên hướng Kherson, Nga cho biết đã gây thương vong cho 4 lữ đoàn Ukraine, khiến đối phương tổn thất khoảng 30 binh sĩ, 2 xe cơ giới và một khẩu pháo M119 trong 24 giờ qua. Tại hướng Kupiansk, Nga tuyên bố đẩy lùi 5 đợt phản công của Ukraine, loại khỏi vòng chiến 150 binh sĩ đối phương, 5 xe cơ giới và nhiều khẩu pháo. Trong khi đó, trên lãnh thổ Nga, Bộ Quốc phòng Nga cho biết lực lượng phòng không nước này đã bắn hạ 4 UAV Ukraine tại tỉnh Belgorod, Nga trong ngày 2 tháng 5. Thượng đỉnh hòa bình về Ukraine, Nga không được mời ở giai đoạn này. Ngày 2 tháng 5, Tổng thống Zelensky cho biết hội nghị thượng đỉnh hòa bình về Ukraine sẽ được tổ chức tại Thụy Sĩ vào ngày 15 và ngày 16 tháng 5 tới với sự tham gia của 160 phái đoàn từ các nước nhưng không có Nga, theo tờ Kyiv Independent. Bình luận về việc Nga không được mời tham dự hội nghị, Ngoại trưởng Ukraine, ông Dmytro Kuleba nói rằng năm 2014 đến năm 2022, Kiev đã có gần 200 vòng đàm phán với Moscow ở các hình thức khác nhau nhưng không có tác dụng gì. Chính phủ Thụy Sĩ cho biết Nga chưa được mời ở giai đoạn này của cuộc đàm phán nhưng Moscow nên tham gia trong tương lai. Phía Nga nhiều lần nhấn mạnh rằng một tiến trình hòa bình về Ukraine mà không có Nga là không thể thực hiện được. Tuy nhiên, Moscow cũng nói rằng sẽ không tham gia hội nghị ở Thụy Sĩ ngay cả khi được mời. Ông Macron không loại trừ khả năng gửi quân châu Âu tới Ukraine. Ngày 2 tháng 5, trả lời phỏng vấn tờ The Economist, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nói rằng ông không loại trừ khả năng gửi quân châu Âu tới Ukraine nếu Nga đột phá trên chiến trường và có yêu cầu từ Ukraine. Nếu Nga đột phá được chiến tuyến và nếu có yêu cầu từ Ukraine, điều không xảy ra ở hiện tại, thì chúng tôi sẽ tự đặt câu hỏi về vấn đề triển khai quân. Tôi nghĩ rằng loại trừ khả năng này có nghĩa là không học được bài học gì trong 2 năm qua, ông Macron nói. Theo ông Macron, không thể loại trừ bất kỳ diễn biến nào bởi vì chúng ta đang đối mặt với một người không loại trừ bất cứ điều gì, ám chỉ Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Tổng thống Pháp nhấn mạnh rằng nếu Nga thắng cuộc chiến, sẽ không còn an ninh ở châu Âu. Ai có thể đảm bảo rằng Nga sẽ dừng lại ở đó? Và chúng ta sẽ có gì với tư cách là những người châu Âu đã chi hàng tỷ USD, những người đã nói rằng sự sống còn của lục địa này đang bị đe dọa và những người đã không tự cung cấp cho mình phương tiện để ngăn chặn Nga. Ông Macron nói thêm, từ đầu năm nay, Tổng thống Macron đã nhiều lần đề cập khả năng triển khai bộ binh châu Âu tới Ukraine tham gia cuộc chiến chống lại Nga. Động thái khiến các đồng minh phương Tây phản ứng trái chiều và khiến Nga chỉ trích dữ dội.